Bellingham đi vào lịch sử bóng đá châu Âu. Bellingham trở thành cầu thủ đầu tiên trong lịch sử bóng đá châu Âu thi đấu 3 giải lớn cho tuyển quốc gia trước khi bước sang tuổi 21. Ngày 29 tháng 6, giúp Bellingham mới tròn 21 tuổi. Dù vậy, cầu thủ này đã chơi cho tuyển Anh tại Euro 2020, World Cup 2022 và giờ là Euro 2024. Theo Sport, trong toàn bộ lịch sử bóng đá châu Âu, không cầu thủ U21 nào làm được điều tương tự. Không chỉ tạo cột mốc đáng nhớ, Bellingham còn tỏa sáng với cú đánh đầu mang về 3 điểm cho tuyển Anh trước Serbia. Mùa này, tiền vệ sinh năm 2003 đã góp công vào 41 bàn, 25 bàn, 16 kiến tạo ở mọi cấp độ. Trước hàng thủ Serbia, Bellingham sở hữu tỷ lệ chuyền chính xác 95,7%, chạm bóng 92 lần, 24 lần chuyền vào 1/3 sân đối thủ, 9 lần thắng tranh chấp, 4 lần mang về quả đá phạt, 3 lần tắt bóng thành công, 2 lần chạm bóng trong vùng cấm, sút 1 lần và ghi 1 bàn. Với những thống kê này, Bellingham xứng đáng trở thành chủ nhân giải cầu thủ hay nhất trận đấu tại sân Veltin. Trước đó, cầu thủ người Anh đã có 12 lần nhận giải hay nhất trận khi chơi cho Real Madrid. Bàn thắng của Bellingham giúp Anh thắng Serbia với tỷ số 1-0, theo đó giành 3 điểm để vươn lên dẫn đầu bảng C, xếp trên Đan Mạch và Slovenia cùng 1 điểm. Ở lượt trận thứ 2, Anh sẽ đối đầu Đan Mạch trong khi Slovenia gặp Serbia. Đường tới Berlin, kỷ lục của Deschamps nhiệm vụ khả thi. Trong lịch sử, chưa từng có ai đoạt được chức vô địch World Cup lẫn Euro trên tư cách cầu thủ cũng như huấn luyện viên. Đó được coi là một điều không tưởng. Nhưng Didier Deschamps đang thách thức sự không tưởng ấy và hy vọng sẽ vô địch Euro 2024 để đi vào lịch sử. Trong vai trò của một tiền vệ đội trưởng đội tuyển Pháp năm 1998, Didier Deschamps cùng đồng đội đoạt chức vô địch thế giới trên chính quê hương mình. 2 năm sau, ông cùng đội tuyển Pháp vô địch Euro 2000. Trong vai trò của một huấn luyện viên trưởng, ông đưa Pháp tới chức vô địch World Cup 2018. Nếu như ông và đội tuyển Pháp không trải qua một trận chung kết Euro 2016 đầy bẽ bàng khi thua Bồ Đào Nha 0-1 ngay ở sân Stade de France, lẽ ra ông phải đoạt được cú ăn 4 kỳ diệu này từ năm 2018 rồi. Ở Euro 2020, khi Pháp được đánh giá là mạnh nhất, họ đã thua Thụy Sĩ trong loạt luân lưu ở vòng 1/8. Một cơ hội nữa đã bị bỏ lỡ. Tại Euro 2024 này, Deschamps muốn sửa chữa những sai lầm ấy. Đêm nay, Pháp sẽ bắt đầu hành trình chinh phục của mình bằng trận đấu với Áo ở Dusseldorf. Deschamps đã dẫn dắt đội tuyển Pháp từ tháng 7 năm 2012 và là huấn luyện viên lâu năm nhất trong lịch sử đội tuyển Pháp. Đã có rất nhiều sóng gió xảy ra trong thời gian ấy. Từng có những tin tức nói rằng ông sẽ ra đi và rồi một ai đó sẽ về thay thế, Zinedine Zidane chẳng hạn. Rốt cuộc, Deschamps sẽ ở đây, năm này qua tháng khác, đưa đội tuyển Pháp đến các giải đấu. Người ta bảo rằng vì Deschamps là một người Pháp gốc Basque sinh ra ở biên giới với Tây Ban Nha, nên ông rất quả cảm, mạnh mẽ, cá tính dữ dội và không biết sợ hãi là gì. Nhưng cũng như Carlo Ancelotti, ông thừa biết rằng việc mềm mỏng và linh hoạt trong cách ứng xử với các ngôi sao triệu phú của mình có ý nghĩa thế nào. Hồi tháng trước, khi được hỏi việc bình luận gì về gu ăn mặc kỳ quặc của các cầu thủ Pháp trong đợt tập trung đội tuyển ở Clairefontaine, Deschamps cười và nói: "Xin chúc mừng gu thời trang các cầu thủ của tôi." Có vẻ như Deschamps và Ancelotti đều giống nhau ở điểm đó và không chỉ thế, đều cùng dẫn dắt các hảo thủ là Camavinga, Tchouaméni, Mendy và Mbappé. Không nghi ngờ gì nữa, Pháp luôn sở hữu một dàn cầu thủ tài năng đẳng cấp thế giới, những người đã đưa Deschamps từ thắng lợi này đến thắng lợi khác. Việc đội tuyển Pháp thua đội tuyển Argentina trong trận chung kết World Cup 2022 không phải là một điều đáng xấu hổ, mà chỉ có thể cho là kém may mắn. Họ luôn rơi vào trạng thái dư thừa tài năng và bản thân Deschamps đôi khi bị chỉ trích về việc bỏ người này không dùng người kia chứ chưa từng bị kêu ca về chiến thuật. Điều này thực sự khác biệt với huấn luyện viên Gareth Southgate của đội tuyển Anh, người có trong tay rất nhiều ngôi sao nhưng bị cho là có vấn đề về áp dụng chiến thuật và vì thế không giúp đội tuyển giành thắng lợi. Deschamps có tất cả các công cụ để chiến thắng, vấn đề là thắng thế nào. Pháp đã vắng mặt trên bục vinh quang Euro kể từ năm 2000. Đó là giải đấu mà đội tuyển Pháp đã bị đội tuyển Italy dẫn trước trong cả trận đấu, để rồi cuối cùng đánh bại đối thủ bằng những bàn thắng của Trezeguet và Guitot. Ghi bàn chưa bao giờ là vấn đề của Pháp như lịch sử chứng minh, nhưng ở những giải đấu lớn thì chính họ là những gì mà Pháp thực sự cần. Nhưng kể cả khi đã có Mbappé, đội tuyển Pháp vẫn còn cần nhiều điều hơn thế nữa. Chẳng phải Mbappé đã lập hat-trick trong trận chung kết World Cup 2022 mà Pháp vẫn thua Argentina đó sao? Nhiệm vụ của Deschamps sẽ trở thành bất khả thi khi ở những thời điểm quyết định Pháp không thể thắng. Như cú sút của Muani bị thủ môn Martinez chặn ngay trước vạch vô đúng phút 120 đẩy hai đội vào loạt luân lưu. Pháp đã thua ở hai giải gần nhất Euro 2020 và World Cup 2022 đều trên chấm luân lưu. Đêm nay, đội tuyển Pháp sẽ mở đầu hành trình của mình bằng cuộc đấu với đội tuyển Áo, một đối thủ không hề đơn giản dưới tay huấn luyện viên Ranieri. Đức đã nổ súng giòn giã, Tây Ban Nha cũng thế, Italy dù vất vả hơn nhưng cũng giành 3 điểm. Giờ đến lượt Pháp,
cho chức vô địch Euro 2024 và kỷ lục của Deschamps.